Xin chào tất cả các bạn, mình là Hào Nguyễn, đại diện cho YouTube channel Nail Tech for Everyone. Hôm nay mình xin giới thiệu với các bạn làm thế nào để đắp và dũa một bộ móng dài vừa nhanh, gọn, đẹp và chuyên nghiệp nha các bạn. Như các bạn biết, để tạo ra một bộ nail hoàn hảo, đòi hỏi người thợ nail phải thực hiện hoàn hảo tất cả các bước từ dán móng, đắp bột, mài dũa và sơn. Trong phạm vi của video này, mình xin giới thiệu đến các bạn cách đắp và mài dũa hoàn hảo một bộ nail móng dài. Đối với người mới bắt đầu đắp bột, các bạn đừng quá chú trọng đến việc tập luyện đắp một cục cho một bộ móng dài, mà chỉ nên chú trọng đến việc làm thế nào để cho một bộ nail đẹp, gọn và dễ dàng nhất. Hôm nay, mình xin giới thiệu chi tiết một cách đắp bột một bộ móng dài với 3 nhịp hay còn gọi là 3 cục bột và cách mài dũa hiệu quả nhất, nhanh, gọn, đẹp, nhẹ nhàng và được khách hàng ưa chuộng. Thank you. Rồi, bây giờ mình sẽ show cho các bạn tới cái phần dũa cuticle nha. Thì đầu tiên nhất là bạn phải giữ cái tay, giữ cái dũa như thế này, nó phát trên mặt móng. Bạn giữ bằng áp trên mặt móng, mình chạy cho nó phẳng. Tại đó, bạn thấy không, mình chạy giữ cho cái móng nó phẳng ra, cho nó thẳng từ trong ra ngoài. Rồi sau đó là mình sẽ dũa cuticle. Thì mình bắt đầu từ bên đây, bạn dùng cái ngón tay này mình vạch nó ra chút xíu nè, cho cái da nó ra chút xíu. Khi lên tới trên bắt đầu đầu cuticle thì bạn dùng ngón cái bạn đẩy nó lên, bằng pressure thì da nó sẽ dỡ lên trên nha. Da nó sẽ dỡ lên trên, nó sẽ chạy về hướng trên, thì lúc đó bạn dũa nó rất là dễ. Thứ nhất là bạn sẽ khách nó không bị đau tay. Thứ hai là cái cuticle nó rất tròn và đều đó, mịn màng. Thì mình chia cái ngón tay này đó, bạn thấy cái ngón tay giữa của mình, của cái bàn tay ở dưới không, mình giật nó ra đó, lên trên đây thì ngón cái này, xong qua bên hông thì cũng ngón cái luôn, bạn giật nó ra. Bạn chạy như vậy đó. Làm một lần nữa nha, cho ngón này nha. Bạn thấy đầu tiên nhất là mình chạy cái này trên mặt móng, mình dùng cái móng này bạn ép lên tay, bạn chạy làm sao, bạn ráng giữ đừng cho nó dở lên đó. Bạn thấy mà mình chạy qua chạy lại này, thấy không, mình không có dở lên trên, mà mình chạy qua chạy lại, gọi là lại dũa là vậy đó. Đó. Rồi sau bên góc bên này, bạn dùng cái tay này mình vạch nó ra chút xíu, vạch ra, xong rồi bạn chạy lên trên thì bạn dùng cái ngón cái mình vạch lên trên đó. Xong mình vuốt xuống đây nè, thấy không? Rồi sau đó mình có thể, mình thấy chỗ nào chưa tăng thì mình chạy lại. Nhưng mà về căn bản là cái cuticle sẽ rất tròn và đều, mà nó không có bị sượng chỗ nào hết trơn á. Khi mà bạn làm giống mình á, là cuticle nó không có bị sượng nha, rất tròn và đều và mịn màng. Và khi bạn dũa, bạn để cái dũa này, cuticle bạn để cái dũa nghiêng, cũng nghiêng 45 độ. Bạn chĩa cái mũi móng xuống khoảng chừng từ 30, cái khoảng từ 30 cho tới 45 độ nha. Chĩa nó xuống thì cái cuticle nó không có bị khi nó mọc ra nó sẽ rất là smooth lên cái chỗ mọc ra nha. Rồi mình show lại con ngón thứ ba, và đặc biệt mình lưu ý các bạn là cái ngón này mình trụ vô đây nè, trụ đây để mình tạo thành một cái comba nha. Mình tạo thành một cái comba mà khi mình chạy thì mình chỉ cần đánh cái vòng cung này thôi, nó không cái độ ổn định của nó đã có rồi. Cho nên cái điểm tựa nha mấy bạn, quan trọng nhất là cái điểm tựa. Bạn phải có điểm tựa ngay đây nè, cái ngón tay đeo nhẫn của mình đó, bạn thấy không?
có điểm tựa, nó rất là cố định và khi bạn vũ nó không có bị lệch. Đó. Bạn phải cố gắng tìm cho mình có một điểm tựa. Nhớ là điểm tựa rất quan trọng nha. Điểm tựa. Bởi vậy bạn làm nail là giống như trong vật lý nó nói, mình nói là độ nghiêng bao nhiêu là về sử dụng vật lý nhiều lắm. Nếu mà bạn xác định được điểm tựa thì bạn có thể làm được mọi chuyện lớn hơn nha. Điểm tựa quan trọng lắm nhé. Nhà vật lý học nổi tiếng Einstein người ta nói đó, cho tôi một điểm tựa thì tôi có thể nhấc được trái đất lên đó. Đó. Thì điểm tựa rất là quan trọng nha. Đó. Rồi những cái động tác mà mình đã chỉ cho các bạn đó thì hy vọng các bạn sẽ tham khảo và mỗi người tìm cho mình một cái điểm tựa lý tưởng và tìm cho mình một cái quay, một cái kiểu vũa riêng. Tại vì điểm tựa nó phụ thuộc cho ngón tay bạn ngắn, ngón tay bạn dài gì đó. Thì rồi rất mong các bạn thích cái một cái phần nhỏ gì cái cách vũa này nha. Thì các bạn like, share và đăng ký kênh để theo dõi những cái video kế tiếp nha. Cảm ơn các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ chỉ show cho các bạn cái cách lấy bột để đắp cái ngón dài mà mỏng nha. Người ta đắp mỏng nha. Bạn lấy bằng rải xuống nè, thấy không? Lấy bằng rải xuống, xong bạn lấy miếng nước, xong bạn vỗ, vừa vỗ, bạn vỗ hai bên hông. Bạn đừng có vỗ trên nha, bạn vỗ hai bên hông nè, vỗ trên hai bên hông, vỗ xuống, rồi chấn. Miếng đầu tiên là mình sẽ làm cái giống như là mình làm cái foundation vậy đó. Đó, miếng đầu tiên là mình làm cái foundation. Đó. Miếng thứ hai thì mình sẽ lấy mà mình bỏ từ 1/3 móng kia trở xuống. Miếng thứ hai mình lấy từ 1/3 móng trở xuống. Mình chỉnh sửa rồi mình vỗ nó xuống. Đó, vỗ nó xuống. Tại khách nó làm mỏng đó nha các bạn, cho nên mấy bạn không có Rồi miếng thứ ba là mình sẽ bỏ lên cuticle, sửa cuticle cho nó tròn trịa, xong rồi vuốt xuống. Rồi xong bạn vuốt hai bên hông, chỉnh sửa hai bên hông. Bạn thấy không, đường nào thì nó cũng ra thôi, không có gì khó khăn hết. Rồi mình show lại cái này nha. Mình bỏ một miếng nước đây cho nó tuột đi. Mình lấy đây, rồi mình nhấp xuống nè, thấy chưa? Xong rồi mình lấy miếng nước, vỗ. Cái miếng đầu tiên là mình làm cho có một cái foundation thôi, mình không cần làm phải cho nó chưa cần thiết phải đều nha, làm một cái foundation. Hay là bạn mình lấy miếng bột mình bỏ từ 2/3 móng, chỉnh sửa, lấy một miếng nước để dưới đó, bạn vỗ nó xuống, vỗ hai bên hông, đừng đè trên cái mặt móng nha. Mặt móng bạn đè thì nó sẽ mất cái độ cong tự nhiên, đó. Xong rồi bạn chấn ra, bạn lấy cái bột đó đi, vuốt thả tự nhiên cái bột nó xuống tự nhiên này, thấy không? Rồi cái miếng thứ ba bạn sẽ lấy ngay cuticle. Bà vợ ông nói gì? 10 giờ bà xa mình á, chị làm chân tròn trồng đá. Ông bảo lâu lâu mới làm nha. Ôi trời ơi, chồng bảo làm tốt rồi. Sau khi bạn thấy bên hông này thiếu xíu thì bạn cứ bình tĩnh, lấy miếng bột bỏ vô thôi ha. Mình vuốt xuống này, mình lấy mình bỏ xong mình vuốt nó xuống liền.
Đó. Mình mới học đắp mà mình không có handle mà một lần mình lấy nguyên cục bột được nha mấy bạn. Các bạn về thôi nè, thấy ngón nào bằng thấy không, ngón nào đó, vậy là được rồi. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi cái video này nha. Xin vui lòng like, share và đăng ký kênh cho mình nha. Rất hân hạnh được gặp lại các bạn trong những cái video kế tiếp. Xin chào và hẹn gặp lại. Thank you very much. Bye.